Chào mọi người, hôm nay mình mới đi học rồi, mẹ mình khóc cho mình bánh ngọt. Đây là bánh ngọt Huế, đây là nước mắm mẹ mình làm. Mời mọi người ăn nha. Ngon quá. Giờ mình ăn tiếp nè, đây. Đây là chả. Đây là chả. Nóng quá. Giờ mình sẽ cho nước mắm.